Nhắc đến Việt Bắc là nhắc đến cội nguồn của cách mạng, nhắc đến mảnh đất nghèo khó mà nặng nghĩa, nặng tình, nơi đã in sâu bao kỷ niệm của một thời kỳ cách mạng gian khổ nhưng hào hùng, sôi nổi của dân tộc ta. Nhắc đến Việt Bắc còn là nhắc tới mối tình ân nghĩa, thủy chung giữa những người chiến sĩ cách mạng và đồng bào dân tộc nơi núi rừng Đại Ngàn. Tình cảm thiêng liêng, giản dị ấy đã được nhà thơ Tố Hữu thể hiện rất rõ qua bài thơ Việt Bắc, đặc biệt là đoạn trích Nhớ Việt Bắc. Mời các bạn cùng lắng nghe. Nhớ Việt Bắc. Ta về, mình có nhớ ta. Ta về, ta nhớ những hoa cùng người. Rừng xanh hoa chuối đỏ tươi, đèo cao nắng ánh sao gài thắt lưng. Ngày xuân mơ nở trắng rừng, nhớ người đan nón chốt từng sợi giang. Về kêu rừng phách đổ vàng, nhớ cô em gái hái măng một mình. Rừng thu trăng rọi hòa bình, nhớ ai tiếng hát ân tình thủy chung. Nhớ khi giặc đến giặc lùng, rừng cây núi đá ta cùng đánh tây. Núi răng thành lũy sắt dày, rừng che bộ đội, rừng vây quân thù.